Xin chào các bạn, hôm nay sẽ giới thiệu với các bạn về starter của máy cắt sắt Hitachi CC4ST CC4ST. Ở đây cái hộp ngoài của chúng ta thiết kế rất đơn giản chất liệu với xi măng. Trên đây nó sẽ có tem của nó. Trên tem sẽ có thương hiệu Hitachi này, mã nó là 336017. Motor sử dụng có tần số là từ 220V tới 240V, sử dụng nhà máy CC4ST máy cắt sắt 3 tấn 55. Và trên đây sẽ có mã vạch của nó. Tiếp tục mình sẽ mở hộp ra cho các bạn xem starter của nó như thế nào. Starter của máy cắt sắt thường rất là bự, tại vì công suất của cái máy này tới 2002 lần. Đó, bạn hãy xem này, thiết kế của nó là một đồng nguyên chất, đồng rất là dày, rất là to nữa, được phủ một lớp keo bên ngoài để giúp bảo vệ cái loại đồng này. Và đồng được cuốn rất là đều, đây là cuốn bằng máy. Và bạn nhìn xem trên gỗ góc chúng ta nè, đồng nguyên chất luôn, không có một cái vết xước nào hoặc là không một vết cháy đen nào. Tại vì nếu mà có những cái vết cháy đen, vết xước thì chắc chắn cái rotor đã sử dụng rồi, nhưng mà cái đây là một cái rotor mới hoàn toàn. Và mình thấy những cái dòng của thằng Boss hay Makita thường nó sẽ có cái bật đạn, nhưng cái dòng Hitachi thì không có. Hitachi nó sẽ bán từng linh kiện phụ kiện riêng chứ không có bán chung như vậy. Nếu mà cái máy của bạn chỉ hư cái rotor thôi mà kèm thêm hai cái bật đạn nữa thì nó chắc chắn giá tiền rất là cao, nhưng mà lúc đó thì cái bật đạn của nó không bị hư mà mua thêm thì rất là phí. Và bạn xem trên cái thân của starter này, rotor này sẽ có mã của nó được khắc trên đây, và nó sẽ có những cái đường tiện như thế này. Đường tiện này bạn xem hai chỗ, mình thấy hai chỗ 4 vạch. Thì đường tiện như thế này sẽ giúp các bạn là nhận biết được đâu là hàng thật đâu hàng giả. Tại vì những cái dòng của DCA hoặc là Trung Quốc gì đó nó sẽ không có những đường vạch này. Đó, thì bạn lưu ý điều này nhé, để chúng ta có thể ra ngoài chúng ta mua được một cái rotor chính hãng. Và bạn xem cân quạt nó được làm nhôm này, cực kỳ cứng luôn, rất là chắc. Và trục của nó bạn xem, những cái răng nó rất là to, răng to thế này mới chịu nổi cái lực của cái máy. Tại vì máy công suất tới 2002 rất là lớn, nên phải có một cái trục cốt này rất là bự mới chịu nổi. Những cái dòng khác Trung Quốc bình thường thì đa phần cái trục nó rất là nhỏ này, nó dễ gãy lắm, mình chỉ cần ép may tí thôi là gãy liền này. Nó là hư dục nguyên cái starter, dục cái rotor này. Thì bạn nói điều này. Thì mình đã vừa giới thiệu với các bạn về cái rotor của máy cắt sắt CC4ST. Cảm ơn các bạn đã xem video. Nếu mà thích bạn hãy subscribe dưới là kênh của mình. Cảm ơn các bạn, xin chào các bạn.